Đi muôn. Con này là hồi cái lúc mà bắt về bỏ trong ấy thì đi quá trình vận chuyển nó bị gãy hết còn con đuôi mấy con đuôi sau này. Chim này mùa sau nó đẹp, khổ như con rắn này, mảng xe của mình chưa đẹp lắm, như một bức tranh. Chim này đã thùng chưa? Này chơi mùa này nó đang hốt chơi ác rồi, mùa sau thì chả khác gì con chim con. Nó thẳng ra con chim bổi này khác gì chim con, thùng ngồi sát bên, nhảy lên nhảy xuống, chạy chạy quanh lòng. Tiếc là hôm bữa đi vận chuyển về nó bị gãy mấy con đuôi, bực thôi. Mình chơi đường dài mà lo gì đâu. Lòng một rước. Giọng hốt thì 10 điểm. Đầu khổ như một rắn dài thưa. Bổi chứ không phải chim non lên đây nha.